Bộc lộ cảm xúc thật của bạn, dấu hiệu bạn thực sự thích ai đó. Đôi khi, thật khó để phân biệt giữa việc thích một ai đó và thích ý tưởng ở bên họ. Việc tìm ra cảm giác của bạn về một ai đó và cảm giác của bạn khi ở bên họ đòi hỏi sự trung thực với chính mình, nhưng đó là bước đầu tiên trên con đường tìm kiếm một người bạn đời tuyệt vời. 1. Xác định xem bạn có rời khỏi buổi hẹn hò với cảm giác vui vẻ không. Một trong những cách tốt nhất để tìm ra liệu bạn có thích một chàng trai hay cô gái nào đó không là dành thời gian riêng với họ. Nếu cuộc trò chuyện diễn ra tự nhiên, họ khiến bạn cười và bạn rời khỏi buổi hẹn hò với cảm giác hài lòng và vui vẻ, thì đó là dấu hiệu khá rõ ràng cho thấy bạn thích họ. Nếu bạn không cảm thấy thoải mái khi ở cạnh họ, hoặc họ có vẻ xa cách trong buổi hẹn hò, thì đó có thể là dấu hiệu cho thấy giữa hai bạn không có sự kết nối. Đừng cảm thấy tệ nếu bạn muốn kết thúc mọi thứ sau một buổi hẹn hò tồi tệ. Về lâu dài, bạn sẽ tiết kiệm được thời gian và công sức cho cả hai bên. 2. Hãy tìm hiểu xem bạn có cảm thấy phấn khích khi họ gọi điện hoặc nhắn tin cho bạn không. Nếu bạn nhảy lên điện thoại khi họ nhắn tin cho bạn và không bao giờ để cuộc gọi của họ chuyển sang hộp thư thoại, thì đó là một dấu hiệu tốt cho thấy bạn thực sự thích họ. Bất kể ngày của bạn bận rộn đến đâu, bạn cũng nên muốn gửi cho họ một tin nhắn chỉ để cho họ biết rằng bạn đang nghĩ về họ. Nếu họ nhắn tin cho bạn và bạn thường không muốn trả lời hoặc không có gì để nói, có thể bạn chỉ coi họ là bạn bè. 3. Nhận ra khi bạn nhìn thấy những thứ gợi nhớ đến họ. Nếu bạn liên tục nhìn thấy những thứ khiến bạn nghĩ đến họ, thì đó là dấu hiệu tốt cho thấy bạn thực sự thích họ. Hãy chú ý đến số lần trong ngày bạn kể cho họ nghe về điều gì đó mà bạn nghĩ họ sẽ thích và số lần bạn kể cho bạn bè và gia đình nghe một câu chuyện vui hoặc sự thật về họ. Nếu bạn không thực sự nghĩ đến họ suốt cả ngày, có thể bạn chỉ dành thời gian cho họ khi bạn cảm thấy cô đơn. 4. Dành thời gian với những người khác để xem bạn có nhớ họ không. Đi chơi với bạn bè hoặc gắn kết với gia đình sẽ giúp bạn được ở bên những người mà bạn thích và có khoảng thời gian vui vẻ cùng họ. Nếu bạn thấy mình nhớ họ ở đó hoặc muốn nhắn tin cho họ để cập nhật thông tin về ngày hôm đó, thì đó là dấu hiệu tốt cho thấy bạn thực sự thích họ. Nếu bạn không thực sự nghĩ về họ khi ở bên người khác, hãy tự hỏi tại sao. Có thể bạn quá bận rộn để nghĩ về họ, hoặc có thể bạn chỉ quan tâm đến họ vì bạn không muốn ở một mình. Hãy cố gắng trung thực với chính mình về cảm xúc của bạn. 5. Lưu ý nếu bạn liên lạc với họ trước khi bạn nhận được tin tốt hay tin xấu. Có một người sẽ ăn mừng những điều tốt đẹp và giúp bạn tìm ra những điều tồi tệ là một phần quan trọng của một mối quan hệ. Nếu có điều gì đó quan trọng xảy ra trong cuộc sống của bạn, hãy chú ý đến người mà bạn gọi điện hoặc nhắn tin trước. Nếu đó là họ, có lẽ bạn tin tưởng và tôn trọng họ rất nhiều. Không sao cả nếu bạn tạo ra ngoại lệ cho những người như cha mẹ hoặc bạn thân, những người mà bạn có thể liên lạc đầu tiên. Tuy nhiên, họ có lẽ nên là một trong những người đầu tiên bạn liên lạc khi có chuyện gì đó xảy ra trong cuộc sống của bạn. Kiểm tra khả năng tương thích của bạn. Tìm hiểu xem giá trị, sở thích và mong muốn của bạn có phù hợp không. Nhiều người có những điểm không thể thỏa thuận, đó là những dấu hiệu cho thấy họ hoàn toàn không thể hẹn hò với ai đó, chẳng hạn như quan điểm khác nhau về hôn nhân, sở thích cá nhân và nhiều thứ khác. Hỏi đối tượng hẹn hò của bạn về đạo đức, sở thích và kế hoạch tương lai của họ có thể tiết lộ liệu bạn có phải là một cặp đôi hợp nhau hay không và nêu ra bất kỳ vấn đề tiềm ẩn nào. Ví dụ, bạn có thể hỏi họ, bạn coi trọng điều gì nhất trong tình bạn, hoặc điều gì quá nghiêm túc để có thể đùa giỡn. Nếu bạn cảm thấy thoải mái hơn khi nói thẳng, bạn có thể hỏi, bạn tìm kiếm điều gì ở một mối quan hệ, hoặc bạn nghĩ thế nào về người bạn đời hoàn hảo. Hãy nhớ rằng những điều nhỏ nhặt có thể quan trọng. Bạn có thể hỏi họ bạn thích làm gì vào cuối tuần, hoặc bạn thích đi cắm trại trên núi hay đi biển hơn, để xem sở thích chung của bạn có phù hợp không. 2. Chạm vào cánh tay hoặc bàn tay của họ để đánh giá sức hấp dẫn về mặt thể chất của bạn. Thật khó để có mối quan hệ với ai đó nếu bạn không bị hấp dẫn về mặt thể chất với ai đó. Chạm nhẹ vào cánh tay hoặc bàn tay của họ sẽ cho bạn biết liệu họ có thoải mái khi ở bên bạn không, và sẽ cho bạn thấy cảm giác khi ở gần họ như thế nào. Nếu bạn không có bất kỳ ham muốn nào muốn chạm vào họ, thì có lẽ bạn sẽ phù hợp hơn với tư cách là bạn bè. Nếu bạn chạm vào họ và họ có vẻ không thoải mái, thì đó là dấu hiệu cho thấy họ chưa sẵn sàng cho một mối quan hệ. Hãy lắng nghe trực giác và trực giác của bạn khi nói đến sự hấp dẫn về mặt thể chất. Nếu bạn không có nhu cầu chạm vào họ hoặc gần gũi họ, thì đó là dấu hiệu tốt cho thấy bạn không thực sự thích họ. 3. Hãy nghĩ xem bạn có bị thu hút bởi tính cách của họ và coi trọng ý kiến của họ không. Có rất nhiều người hấp dẫn về mặt ngoại hình trên thế giới, nhưng thật độc đáo khi tìm thấy một người có ý kiến quan trọng với bạn, ngoài sự tương thích về ngoại hình.
Nếu lòng tốt hoặc trí thông minh của họ là điều đầu tiên bạn nghĩ đến khi nghĩ về họ, thì đó là một dấu hiệu tuyệt vời cho thấy bạn thích họ vì con người họ. Không sao cả nếu bạn thấy ai đó hấp dẫn về mặt thể chất, miễn là bạn cũng quan tâm đến tính cách và tâm trí của họ. Nếu điều duy nhất bạn có thể nghĩ đến là cơ thể của họ, bạn có thể chỉ đang có cảm giác ham muốn, nhưng cảm giác này sẽ phai nhạt sau một thời gian. Kiểm tra những cảm xúc sâu sắc hơn. 1. Thảo luận về cảm xúc của bạn với người mà bạn tin tưởng. Dành thời gian với một người bạn thân thiết và đáng tin cậy hoặc thành viên gia đình để nói về những gì đang diễn ra. Đôi khi, một người ngoài cuộc có thể giúp bạn hiểu rõ hơn về tình hình vì họ không liên quan. Hãy kể cho họ nghe tất cả về cảm giác của bạn khi ở bên người kia và hỏi họ nghĩ gì. Tốt nhất là nên chọn một người bạn không biết người kia để tránh mọi rắc rối hoặc giữ bí mật có thể phát sinh. Cố gắng tránh tức giận với bạn bè nếu họ nói với bạn điều gì đó khó chịu mà bạn không muốn nghe. Bạn thân của bạn hiểu bạn rất rõ, vì vậy họ có thể giúp bạn hiểu rõ hơn cảm xúc của mình. 2. Hãy tự hỏi bản thân xem bạn có sợ cô đơn không? Nhiều người gặp khó khăn khi chấp nhận ý tưởng ở một mình, ngay cả trong thời gian ngắn. Nếu bạn không thích dành thời gian một mình và đang tìm kiếm ai đó để bầu bạn, cảm xúc của bạn có thể không chân thành. Nếu bạn vừa chuyển đến một thành phố mới và không có bạn bè, có lẽ bạn chỉ đang tìm kiếm sự đồng hành. Nếu bạn muốn chống lại điều này, bạn có thể học cách tận hưởng việc ở một mình. Đôi khi, đây là cách tốt nhất để biết bạn có thích ai đó không, vì nó cho bạn biết bạn cảm thấy thế nào khi không có họ ở đó. 3. Học cách nhận biết khi nào bạn đang cảm thấy ghen tuông. Trong nhiều trường hợp, ghen tuông là một chỉ báo chắc chắn cho biết bạn có hứng thú với ai đó hay không. Cảm thấy ghen tuông có thể gây khó chịu và bực bội. Nếu bạn buồn hoặc tức giận khi họ đi chơi với người khác mà họ có thể thích, thì đó có thể là một dấu hiệu tốt cho thấy bạn thực sự thích họ. Mặc dù ghen tuông đôi khi có thể lành mạnh, nhưng nó có thể nhanh chóng trở thành cách để kiểm soát đối tác của bạn. Cố gắng không quá buồn phiền khi người bạn thích ở bên những người khác, vì có thể họ đang nghĩ đến bạn. Nếu bạn từng gặp vấn đề về ghen tuông trong quá khứ hoặc cảm thấy cơn giận của mình không thể kiểm soát, hãy cân nhắc học cách kiểm soát sự ghen tuông trước khi bước vào một mối quan hệ.